Xung đột ở Ukraine có nhiều diễn biến khó lường. Có phải Nga đang thay đổi trọng tâm ở Donetsk, áp dụng chiến thuật của Syria tại Bakhmut? Bán đảo Crimea bị UAV tấn công, người dân bày tỏ tin tưởng quân đội Nga. Trong khi đó, căng thẳng giữa các cường quốc leo thang nguy hiểm. Hoa Kỳ tố Nga giáng đòn vào hiến chương Liên Hợp Quốc, bắt người Mỹ làm cờ thí chính trị. Nga cảnh báo nguy cơ đụng độ quân sự trực tiếp với Mỹ. Điện Kremlin nói phương Tây chắc chắn sẽ can thiệp bầu cử Nga vào năm 2024. EU muốn góp phần ngăn Mỹ chung đối đầu. Mỹ yêu cầu Hàn Quốc không tăng xuất khẩu chip đến Trung Quốc. Ở diễn biến khác, Mỹ nói quân đội Sudan và RSF đã đạt được thỏa thuận ngừng bắn mới. Động đất 7,3 độ Richter rung chuyển Indonesia đã dỡ bỏ cảnh báo sóng thần. Khoảnh khắc trước khi phát nổ của tàu vũ trụ Starship. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến mới nhất liên quan đến khủng hoảng ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Các quan chức Ukraine cho biết mục tiêu của Nga ở khu vực phía đông Donetsk đã có chút thay đổi. Tuy nhiên, thành phố Bakhmut và các thị trấn đổ nát Marinka và Avdiivka vẫn là trọng tâm tấn công của Nga. CNN dẫn thông tin từ Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine hôm 24 tháng 4 cho thấy, trong 24 giờ trước đó, Nga đã tiến hành 47 đợt không kích, Kiev đẩy lùi hơn 30 cuộc tấn công. Ukraine tiếp tục bám trụ tại Bakhmut và củng cố lực lượng ở tuyến đường tiếp cận thành phố từ phía Tây. Bộ Tổng tham mưu cho biết, vào ban ngày, Nga thất bại trong nỗ lực tấn công theo hướng Novomaskov và Kromov, nhắm vào các khu dân cư ở phía Tây và Tây Bắc thành phố. Đáng chú ý, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine Hanna Maliar nói rằng Moscow đang áp dụng chiến thuật của Syria ở Bakhmut để phá hủy hoàn toàn các tòa nhà. Lực lượng phòng thủ Ukraine đang ra sức phản đòn, ngăn Moscow giành quyền kiểm soát thành phố. Được biết, các chiến thuật quân sự của Syria thường theo khuynh hướng phòng thủ, trong đó quân đội dựa vào sức mạnh từ các phòng tuyến cố định và ưu thế của vũ khí tầm xa. Trong các cuộc giao tranh, quân đội Syria thường sử dụng các pháo đài và bệ phóng tên lửa để bảo vệ vị trí chiến lược. Ngoài ra, họ cũng triển khai lực lượng đặc nhiệm và bộ binh di động để tấn công hoặc giải quyết các vấn đề cục bộ. Các đơn vị này thường được trang bị vũ khí như súng trường, súng máy và vũ khí hạng nặng. Binh sĩ Yuri Sirotyov thuộc Lữ đoàn tấn công số 7 tham chiến tại Bakhmut cho biết, quân đội Nga có ưu thế trên không, nhưng thời gian gần đây, không quân của họ không hoạt động ở tiền tuyến vì Ukraine có nhiều phương tiện di động có thể bắn hạ. Đồng quan điểm với bà Malia, ông Sirotyov nói, Nga đang cố phá hủy hoàn toàn tuyến phòng thủ của chúng tôi. Họ ném chất nổ hạng nặng, đánh sập các tòa nhà trong thành phố. Moscow cũng dùng đạn pháo với hy vọng càn quét lực lượng Kiev. Tuy nhiên, họ bị tổn thất khủng khiếp và bị Ukraine đẩy lùi. Binh sĩ này còn cho biết, Ukraine đã giành lại chiến hào gần làng Kromov. Thứ trưởng Malia lưu ý thêm, trong vài tháng qua, Nga đã giảm các đòn đánh dồn dập vào khu vực gần thị trấn Liman do Ukraine kiểm soát. Bà nói, trong khu vực Liman, Moscow không thể vượt qua hàng phòng thủ của chúng tôi và họ đã giảm hoạt động đôi chút. Cùng lúc đó, Nga pháo kích vào các phòng tuyến của Ukraine và tập hợp quân. Ở những nơi khác, Nga tiếp tục chiến thuật bắn pháo và súng cối liên tục khắp chiến tuyến. Thị trấn Voleda bị bắn phá dữ dội. Ở phía nam, Ukraine cho biết Moscow đang thắt chặt phòng thủ ở Zaporizhia và Kherson, đồng thời pháo kích dữ dội vào các khu định cư gần chiến tuyến. Theo bà Malia, Nga đang cố hết sức duy trì quyền kiểm soát ở các khu vực đã giành được và chặn bước tiến của đội quân Kiev ở phía nam. Bán đảo Crimea cũng là nơi chứng kiến các cuộc bắn phá dữ dội, đặc biệt là từ máy bay không người lái. Reuters đã ghi nhận ý kiến của người dân Sevastopol vào hôm 24 tháng 4. Họ tỏ ra lo lắng trước các đòn đánh từ UAV gần đây, nhưng vẫn tin tưởng quân đội Nga có thể cản phá loạt tên lửa. Cuộc tấn công từ máy bay không người lái khiến mọi người thức giấc, nhà cửa rung chuyển. Chúng tôi lo cho an toàn của các con mình. Dù vậy, tôi vẫn tin tưởng rằng hệ thống phòng thủ tên lửa sẽ hoạt động tốt và Sevastopol đang được bảo vệ. Khi thành phố bị tấn công, dù hơi lo lắng cho bọn trẻ và bố mẹ, nhưng tôi vẫn rất tin tưởng vào quân đội. Mọi thứ sẽ ổn thôi và chúng ta sẽ chiến thắng.
Trước đó, hạm đội Biển Đen của Nga tuyên bố đẩy lùi cuộc tấn công bằng máy bay không người lái vào cảng Sevastopol của bán đảo Crimea. Ngay sau đó, Bộ Quốc phòng Nga cũng cho biết 3 UAV của Hải quân Ukraine đã cố tấn công hạm đội Biển Đen của Nga ở Sevastopol trong đêm, nhưng thất bại. Cả 3 máy bay không người lái này đều bị phá hủy, không có thương vong xảy ra. Sevastopol cùng với phần còn lại của bán đảo Crimea đã bị Nga đơn phương sáp nhập vào năm 2014. Tuy nhiên, cộng đồng quốc tế vẫn công nhận các khu vực đó là một phần của Ukraine. Hiện Kiev chưa đưa ra bình luận nào liên quan đến vụ việc trên. Ukraine hầu như không bao giờ công khai nhận trách nhiệm về các cuộc tấn công vào đất Nga hay lãnh thổ mà Moscow kiểm soát tại Ukraine. Trong khi đó, quan hệ giữa các cường quốc đang căng thẳng cực độ. Theo CNN, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm 24 tháng 4 đã chủ trì cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc do Moscow đang giữ chức chủ tịch luân phiên của hội đồng. Phát biểu với báo giới trước khi tham dự cuộc họp, Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Linda Thomas-Greenfield nói rằng Nga đã giáng đòn mạnh vào cốt lõi của Hiến chương Liên Hợp Quốc. Nữ đại sứ tiếp tục chỉ trích việc Nga tấn công Ukraine, tùy tiện bắt các nhà hoạt động chính trị, nhà báo, lãnh đạo phe đối lập, cũng như giam giữ công dân Mỹ một cách sai trái. Đại sứ Mỹ tiếp tục cáo buộc Nga dùng những người Mỹ đang bị cầm tù như Paul Whelan và Ivan Gershkovich như những quân cờ thí cho mưu đồ chính trị. Ông Whelan, một cựu quân nhân thủy quân lục chiến của Mỹ, đã bị giam giữ ở Nga hơn 4 năm, trong khi Gershkovich, một phóng viên của Wall Street Journal, đã bị bắt ở Nga vào tháng trước, sau đó bị buộc tội gián điệp. Bà Linda Thomas-Greenfield tiếp tục kêu gọi Nga trả tự do cho Whelan, đồng thời tuyên bố Hoa Kỳ sẽ không nhân nhượng cho đến khi ông Whelan, ông Gershkovich và tất cả con tin cũng như người Mỹ bị Moscow giam giữ trái phép được trở về nước an toàn. Đại sứ Hoa Kỳ tại Liên Hợp Quốc sau đó đã nhường lời cho Elizabeth Whelan, chị gái của Paul Whelan. Bà ấy gọi em trai mình là con tốt và nạn nhân của hành động vô pháp của Nga, đồng thời lên án Moscow liên tục thực thi kế sách ngoại giao bằng con tin. Paul không phạm tội, em ấy là nạn nhân của tội ác. Bà nhấn mạnh. Elizabeth Whelan tiếp tục, tùy tiện bắt giữ công dân nước khác là hành động ngoại giao kém tinh vi của Nga để buộc Mỹ nhượng bộ. Đây không phải là lối hành xử của một cường quốc có trách nhiệm, đó là hành động của một nhà nước cực đoan. Trong khi đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cảnh báo thế giới đang trong tình trạng nguy hiểm hơn cả thời chiến tranh lạnh vì Bộ trưởng tố Mỹ và các đồng minh thúc đẩy trật tự phi luật lệ, ngang nhiên giáng đòn trừng phạt những bên bất đồng. Ông còn đanh thép cho rằng phương Tây thiểu số không thể đại diện cho toàn nhân loại. Ông Vladimir Yermakov, lãnh đạo Cục Kiểm soát và Không phổ biến vũ khí của Bộ Ngoại giao Nga cảnh báo nguy cơ đối đầu quân sự trực tiếp giữa hai cường quốc hạt nhân Mỹ-Nga đang không ngừng gia tăng. Ông Yermakov nói với TASS hôm 24 tháng 4, nếu Mỹ tiếp tục đi theo con đường đối đầu với Nga, gia tăng rủi ro xung đột quân sự trực tiếp, thì số phận của Hiệp ước không kiểm soát vũ khí New START đã khép lại. Tuy nhiên, điều đáng lo ngại hơn là khi cuộc đụng độ quân sự giữa các cường quốc hạt nhân mạnh nhất nổ ra, số phận của thế giới sẽ bị đe dọa nghiêm trọng. Vị quan chức tiếp tục, điều này khẳng định rằng mối đe dọa cấp bách nhất hiện nay là nguy cơ leo thang hạt nhân do một cuộc tấn công bằng vũ khí hủy diệt. Rủi ro này đang tiếp tục gia tăng. Đó là lý do vì sao Nga liên tục chỉ ra những hành động nguy hiểm từ phía Mỹ và NATO. Chúng tôi nghiêm túc nhắc nhở phương Tây cần phải ngăn chặn thảm họa. Dù vậy, ông Yermakov chỉ ra phương Tây vẫn làm ngơ trước những lời kêu gọi của Moscow, thậm chí còn xuyên tạc một cách ác ý vì mục đích tuyên truyền. Nhà ngoại giao nhấn mạnh, để cải thiện tình hình, Mỹ phải lập tức thực hiện các bước cụ thể để giảm leo thang, xóa bỏ đường lối thù địch nhằm phá hoại an ninh Nga. Hôm 22 tháng 4, ông Dmitry Peskov, phát ngôn viên Điện Kremlin, đã cảnh báo các thế lực phương Tây chắc chắn sẽ can thiệp vào cuộc bầu cử tổng thống Nga vào năm 2024. Chia sẻ với các phóng viên, ông Peskov cho biết, mọi cuộc bầu cử đều cực kỳ quan trọng, nhất là bầu cử tổng thống. Chúng tôi đã chuẩn bị đề phòng mọi tình huống có thể xảy ra. Trong bối cảnh tình hình quốc tế xáo trộn như hiện nay, việc các thế lực nước ngoài tìm cách can thiệp vào sự kiện này là không thể tránh khỏi. Chúng tôi đã có kế hoạch đối phó. Người phát ngôn Điện Kremlin cũng khẳng định các cuộc bầu cử năm 2023 và 2024 sẽ diễn ra theo đúng pháp luật và dân chủ. Hôm 24 tháng 4, hãng tin TASS của Nga cho biết, đại sứ nước này tại thủ đô Hàn Quốc Andrei Kulik đã lên tiếng chỉ trích việc Seoul thừa nhận có thể cung cấp vũ khí cho Ukraine. Ông Kulik cho rằng Hàn Quốc đã có động thái rất không thân thiện và có thể làm leo thang căng thẳng tại Đông Âu. Vị đại sứ nói, kể từ khi chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine xảy ra, Hàn Quốc đã duy trì một chính sách không thân thiện thông qua việc để ngỏ khả năng cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Bên cạnh việc chỉ trích vấn đề viện trợ quân sự, vị đại sứ Nga còn khẳng định Hàn Quốc và các quốc gia phương Tây đã nhiều lần làm ngơ các hành động cực đoan của Kiev ở Donbass kể từ năm 2014. Ông Kulik cũng không quên nhắc nhở Hàn Quốc cần nhận thức rõ những hậu quả có thể xảy ra nếu nước này tham gia vào cuộc xung đột. Moscow có đủ biện pháp đáp trả, đồng thời nghiêm túc xem xét lại việc hợp tác với Seoul trong việc tháo gỡ căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên. Mặt khác, nhà ngoại giao Nga không tiếc lời ca ngợi các doanh nghiệp và công ty Hàn Quốc đã xử lý cuộc khủng hoảng hiện nay rất tốt, bằng chứng là họ không đột ngột rút khỏi thị trường Nga như nhiều doanh nghiệp phương Tây khác. Cuối cùng, khi được hỏi về tình hình hiện nay trên bán đảo Triều Tiên, ông Kulik nhận xét tình hình đang ngày càng chuyển biến theo chiều hướng xấu. Moscow kêu gọi các bên cần ngồi vào bàn đàm phán và nghiêm túc thực hiện các giải pháp chính trị. Ở diễn biến khác, hôm 22 tháng 4, trong một cuộc phỏng vấn với nhật báo Le Monde của Pháp, Cao ủy đối ngoại EU Josep Borrell nói rằng châu Âu cần đóng vai trò quan trọng trong việc ngăn chặn cuộc đối đầu giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc. Thế giới hiện nay đang bị chia rẽ nghiêm trọng và phân cực, trong đó nổi bật nhất là khối theo Hoa Kỳ và khối theo Trung Quốc. Điều này tiềm ẩn nguy cơ xảy ra xung đột giữa các cường quốc. Châu Âu vì thế cũng sẽ bị ảnh hưởng. Do đó, để không đối mặt với tình trạng này, chúng ta phải hành động và củng cố hơn nữa vai trò của mình trong việc kéo giảm căng thẳng. Ông nói, vị quan chức cũng nhấn mạnh, có một sự thật là ngày nay Trung Quốc là một thế lực quan trọng, có tầm ảnh hưởng trong các vấn đề toàn cầu. Ông Borrell cũng cảnh báo EU không nên phụ thuộc quá nhiều vào Bắc Kinh, đồng thời kêu gọi các quốc gia trong Liên minh châu Âu cần nghiêm túc nhìn nhận lại vấn đề này. Mỹ đã yêu cầu Hàn Quốc hối thúc các nhà sản xuất chip của nước này không lấp đầy khoảng trống ở thị trường Trung Quốc sau khi Bắc Kinh cấm hãng chip hàng đầu của Mỹ, Micron Technology, tờ Financial Times ngày 23 tháng 4 đưa tin. Động thái nói trên diễn ra ngay trước khi Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk-yeol đến thăm Washington và hội đàm với Tổng thống Joe Biden. Theo tờ Financial Times, Washington đã yêu cầu Seoul khuyến cáo hai nhà sản xuất chip Samsung Electronics và SK Hynix không tăng cường bán sản phẩm đến Trung Quốc sau khi Bắc Kinh cấm công ty Micron có trụ sở ở bang Idaho để tiến hành điều tra. Cơ quan an ninh mạng Trung Quốc vào tháng 3 cho biết đã tiến hành đánh giá an ninh đối với sản phẩm của Micron được bán tại Trung Quốc. Micron sau đó khẳng định đang hợp tác với chính phủ Trung Quốc để làm rõ vụ việc và vẫn kinh doanh bình thường. Nhà Trắng chưa bình luận về bài báo của Financial Times, nhưng theo Reuters, chính quyền Mỹ và Hàn Quốc đã nỗ lực phối hợp đầu tư trong ngành chất bán dẫn, bảo vệ các công nghệ quan trọng và chống lại cưỡng ép kinh tế. Mỹ đã đưa ra hàng loạt hạn chế về xuất khẩu công nghệ sản xuất chip đến Trung Quốc, lo ngại chúng có thể bị sử dụng để làm ra chip cho thiết bị quân sự. Washington cũng đã đưa hàng loạt nhà sản xuất chip lớn nhất Trung Quốc vào danh sách đen, bao gồm Yachim Memory Technologies, một đối thủ của Micron. Vũ khí tấn công chính xác tầm xa là một trong những ưu tiên hàng đầu của Úc khi thực hiện cuộc đại tu quốc phòng lớn nhất từ sau đệ nhị thế chiến, tài liệu quốc phòng được Canberra công bố ngày 24 tháng 4 cho biết. Phát biểu tại một cuộc họp báo ở thủ đô, Thủ tướng Úc Anthony Albanese khẳng định chúng ta đang đầu tư cho năng lực quốc phòng, đồng thời vun đắp các mối quan hệ để xây dựng đất nước trở nên an toàn hơn, góp phần phát triển một khu vực ổn định và thịnh vượng hơn. Tài liệu quốc phòng của Úc ngày 24 tháng 4 nêu đánh giá Hoa Kỳ không còn là lãnh đạo đơn cực của Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Sự cạnh tranh gay gắt giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc đang định hình khu vực và cuộc cạnh tranh giữa các cường quốc có khả năng dẫn tới xung đột, báo cáo viết. Tài liệu cũng khẳng định Úc cũng phải tăng cường hợp tác với các quốc gia Thái Bình Dương và Đông Nam Á. Một điểm đáng chú ý khác là Úc quyết định tăng ngân sách quốc phòng trong thập kỷ tới. Dù vậy, ngân sách của 4 năm trước mắt vẫn giữ ổn định quanh mức 19 tỷ đô la Úc. Liên quan đến xung đột ở Bắc Phi, NHK hôm 25 tháng 4 dẫn lời Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết quân đội Sudan và lực lượng bắn quân sự hỗ trợ nhanh, gọi tắt là RSF, đã đồng ý ngừng bắn trong 72 giờ. Theo ông Blinken, hai bên đồng ý bắt đầu ngừng bắn vào nửa đêm ngày 24 tháng 4. Hoa Kỳ kêu gọi lực lượng vũ trang Sudan và RSF ngay lập tức và hoàn toàn tuân thủ thỏa thuận ngừng bắn. Giao tranh ở Sudan đã bùng nổ từ sáng 15 tháng 4 đến nay, khiến ít nhất 420 người thiệt mạng, hàng nghìn người bị thương và hàng triệu người Sudan mắc kẹt trong khói lửa, không thể tiếp cận nguồn viện trợ nhân đạo và bị mất điện, thiếu thực phẩm, nước uống. Khi mọi người cố gắng chạy trốn khỏi sự hỗn loạn, các quốc gia bắt đầu tổ chức chuyến bay và các đoàn xe để hồi hương công dân. Hai máy bay của lực lượng không quân Ý đã sơ tán công dân của nước này khỏi thủ đô Khartoum của Sudan vào hôm 23 tháng 4, giữa lúc giao tranh giữa các phe phái quân sự tại nước này tiếp diễn, Reuters đưa tin hôm 24 tháng 4.
Bộ trưởng Quốc phòng Ý cho biết công tác sơ tán công dân đã bắt đầu vào chiều ngày 23 tháng 4. Hai máy bay quân sự chở theo các nhân viên lực lượng đặc biệt đã đến Khartoum đón người dân. Ngoại trưởng Ý Antonio Tajani nói với kênh truyền hình nhà nước RAI3 rằng khoảng 200 dân thường sẽ được lực lượng quân sự sơ tán. Ông Tajani cho biết thêm, Ý sẽ sơ tán khoảng 140 người Ý và công dân một số nước khác, bao gồm Thụy Sĩ. Giao tranh đã nổ ra ở thủ đô Khartoum của Sudan và các vùng khác của nước này vào ngày 15 tháng 4, 4 năm sau khi nhà độc tài cầm quyền lâu năm Omar al-Bashir bị lật đổ trong một cuộc nổi dậy của quân chúng, khiến hơn 400 người thiệt mạng. Cuộc xung đột hiện nay xảy ra giữa quân đội Sudan và lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự RSF. Cả hai thế lực này đã cùng tiến hành đảo chính vào năm 2021, nhưng mâu thuẫn trong kế hoạch thành lập chính phủ dân sự và hợp nhất RSF với quân đội. Chuyển sang tin tức khác, theo Reuters, cơ quan địa vật lý Indonesia cho biết một trận động đất mạnh 7,3 độ Richter đã xảy ra ở phía tây đảo Sumatra của Indonesia vào sáng hôm nay 25 tháng 4. Giới chức đã đưa ra cảnh báo sóng thần trong khoảng 2 giờ. Chính quyền địa phương được yêu cầu ngay lập tức hướng dẫn cư dân trong khu vực bị ảnh hưởng di chuyển khỏi bờ biển. Tuy nhiên sau đó cảnh báo đã được dỡ bỏ. Động đất xảy ra ở độ sâu 84 km, làm rung chuyển khu vực phía tây đảo Sumatra vào khoảng 3 giờ sáng theo giờ địa phương. Dữ liệu của cơ quan địa vật lý Indonesia cho thấy một số dư chấn đã xảy ra sau đó, trong đó có một dư chấn mạnh 5 độ Richter. Phát ngôn viên của cơ quan giảm nhẹ thiên tai của Indonesia, Abdel Muhairi cho biết, giới chức đang thu thập dữ liệu từ các hòn đảo gần tâm chấn nhất ở ngoài khơi bờ biển phía tây Sumatra. Tại Padang, thủ phủ của Tây Sumatra, nhiều người đã cảm nhận được trận động đất mạnh và một số người đã rời khỏi các bãi biển. Ông Abdul, cư dân Padang, cho biết, mọi người rời bỏ nhà cửa trong cảnh hoảng loạn, nhưng bây giờ tình hình đã ổn. Một số người đang sơ tán khỏi khu vực gần bờ biển, ông nói, và cho biết thêm chưa có ghi nhận thiệt hại nào. Đoạn phim do truyền hình địa phương đăng tải cho thấy một số cư dân Padang sơ tán bằng xe máy và đi bộ lên vùng đất cao hơn. Trên đảo Siberut, cư dân đã được sơ tán. Họ được yêu cầu ở lại khu vực sơ tán cho đến khi cảnh báo sóng thần được dỡ bỏ. Noviantri, một quan chức địa phương, nói với TV One. Theo Reuters, ngày 24 tháng 4 đã đánh dấu kỷ niệm 10 năm ngày xảy ra thảm kịch Rana Plaza, một tòa nhà 8 tầng có 5 nhà máy may mặc và một trung tâm mua sắm bị sập ở ngoại ô quận Dhaka, Bangladesh, khiến hơn 1.100 người thiệt mạng và hàng trăm người bị thương. Đây là vụ tai nạn công nghiệp tồi tệ nhất ở Bangladesh, khiến nhiều người thiệt mạng nhất trên thế giới kể từ khi thảm họa Bhopal xảy ra ở Ấn Độ vào năm 1984. Các tình nguyện viên, lực lượng cứu hộ, lính cứu hỏa và quân đội đã làm việc cực lực suốt 19 ngày tại tòa nhà Rana Plaza ở Sabah, cách quận Dhaka 30 km, để giải cứu những người bị mắc kẹt. Khoảng hơn 2.500 người còn sống sót sau khi được giải cứu khỏi tòa nhà, nhiều người bị thương nặng. Theo Reuters, tòa nhà Rana Plaza vốn được xây dựng trên vùng đất đầm lầy. Tai nạn trên đã phơi bày điều kiện làm việc tồi tệ mà công nhân ở các nước nghèo chuyên sản xuất hàng may mặc cho các nhà bán lẻ phương Tây phải đối mặt. Sự kiện cũng làm dấy lên làn sóng bất bình đối với chính sách dành cho công nhân ở quốc gia xuất khẩu hàng may sẵn lớn thứ hai thế giới. Tổng cộng có 42 người, bao gồm cả chủ sở hữu Rana Plaza là Mohammed Sohail Rana, đã bị buộc tội liên quan đến thảm họa. Đây là một bước ngoặt hiếm hoi ở một đất nước mà thông thường các ông chủ ngành may mặc đầy quyền lực không bị trừng phạt vì các tai nạn của nhà máy. Một quan chức cảnh sát nói với Reuters rằng cuộc điều tra cho thấy các công nhân buộc phải vào tòa nhà để làm việc, mặc dù nhiều vết nứt lớn được phát hiện một ngày trước khi tòa nhà bị sập. Chính phủ cũng cáo buộc chủ sở hữu và những người xây dựng khu phức hợp 8 tầng sử dụng vật liệu xây dựng kém chất lượng, bao gồm gạch và xi măng không đạt tiêu chuẩn, đồng thời không đạt được các giấy phép cần thiết. Theo báo cáo năm 2015 của Tổ chức Phi Chính phủ Minh bạch Quốc tế có trụ sở tại Đức, khoảng 220 nhà máy may mặc đã phải đóng cửa và 150.000 người ở Bangladesh bị mất việc làm sau khi tòa nhà Rana Plaza sụp đổ. Sau vụ sập xưởng thương tâm, hơn 200 công ty may mặc từ 20 quốc gia đã ký hiệp ước về phòng cháy chữa cháy và an toàn lao động ở Bangladesh để ngăn chặn thảm kịch tương tự xảy ra. Một nghiên cứu mới đây chỉ ra gần như tất cả trẻ em ở châu Âu phải tiếp xúc với chất lượng không khí dưới chuẩn, trong khi nỗ lực xử lý vấn đề ô nhiễm vẫn bị trì trệ. Nghiên cứu của Cơ quan Môi trường châu Âu EEA cho biết trẻ em đặc biệt nhạy cảm với không khí bẩn. Ô nhiễm có thể ảnh hưởng đến cân nặng trẻ sơ sinh, thậm chí gây ra tình trạng sinh non. Sau đó, việc tiếp xúc với các chất ô nhiễm ở mức độ cao trong thời thơ ấu có thể khiến trẻ bị ức chế dung tích phổi, dẫn đến bệnh hen suyễn và các hậu quả khác như nhiễm trùng tai ở mức độ cao, tăng nguy cơ dị ứng và ảnh hưởng đến sự phát triển của não bộ. Giám đốc điều hành EEA, ông Hans Riesenig, kêu gọi các quốc gia nên hành động nhiều hơn nữa.
Ông nói, mức độ ô nhiễm không khí trên khắp châu Âu vẫn ở mức không an toàn và các chính sách về chất lượng không khí của châu Âu nên hướng đến mục đích bảo vệ mọi công dân, đặc biệt là trẻ em. Vấn đề cấp bách nhất là các quốc gia EU cần có những giải pháp quyết liệt hơn với những kế hoạch mang tầm quốc gia và những chương trình cho từng địa phương. Chỉ có như vậy mới có thể bảo vệ trẻ em với chất lượng không khí tốt hơn, ông Hans Brunnig cho biết thêm. Theo đánh giá của EEA, trên khắp châu Âu, 97% dân số ở mọi lứa tuổi đang tiếp xúc với mức độ ô nhiễm không khí cao hơn mức được Tổ chức Y tế Thế giới cho là an toàn. Theo EEA, để giảm ô nhiễm không khí, các quốc gia châu Âu cần phải kiểm soát giao thông đường bộ, hoạt động đốt than, nhiên liệu trắng và khí thải công nghiệp. Ngoài ra, cần thực hiện những giải pháp khác để giảm thiểu rủi ro cho trẻ em, chẳng hạn như tạo ra các vùng không khí sạch xung quanh trường học nơi giao thông sẽ bị hạn chế và các phương tiện đã sử dụng lâu năm bị cấm. Chính quyền địa phương và các trường học cũng nên xem xét việc trồng cây xanh, hình thành vùng trắng bằng lưới thực vật xung quanh sân chơi. Reuters vừa công bố một loạt ảnh tĩnh ghi lại hình ảnh của tàu vũ trụ Starship trước thời điểm phát nổ trong vụ phóng thử nghiệm hôm 20 tháng 4. Theo hình ảnh ghi lại, tàu vũ trụ 2 tầng được đặt ở độ cao 120 m và được phóng đi từ sân bay vũ trụ Starbase, một khu vực ở phía nam bang Texas. Tuy nhiên, chưa đầy 4 phút sau chuyến bay, tầng trên Starship không thể tách rời với tầng dưới Super Heavy, khiến con tàu lộn nhào rồi nổ tung. Reuters cho hay đây là lần phóng đầu tiên của loại tên lửa đẩy tầng thấp Super Heavy được SpaceX quảng cáo là phương tiện phóng mạnh nhất trên trái đất. Chuyến bay thử nghiệm cũng là lần đầu tiên tầng trên Starship được kết hợp với loại tên lửa đẩy thế hệ mới. Các quan chức của SpaceX cho rằng, mặc dù con tàu 2 tầng chỉ đạt được độ cao dưới 40 km và đi chưa được nửa đường tới rìa không gian, nhưng chuyến bay đã đạt được mục tiêu đưa phương tiện mới lên khỏi mặt đất. Mặc dù vậy, con tàu đã không hoàn thành sứ mệnh bởi gặp sự cố về động cơ. Theo kế hoạch, Starship sẽ bay lên quỹ đạo cách trái đất ít nhất 150 km và thực hiện các chuyến bay kéo dài 90 phút trước khi trở lại bầu khí quyển và rơi xuống khu vực Thái Bình Dương gần đảo Hawaii. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.